Vì tính chất nhạy cảm của chương trình, xin khuyến cáo các bậc phụ huynh quan tâm các em nhỏ dưới 17 tuổi khi xem chương trình này. Tường Vi xin kính chào quý vị đến với chương trình Thế Giới Ngầm. Kính thưa quý vị, trong chương trình hôm nay, Tường Vi xin gửi đến cho quý vị chứng nghiện ăn thịt người. Hàng loạt tội ác tàn bạo liên quan đến việc gặm nhấm mặt, chặt đứt thân thể và ăn thịt người được phanh phui trên báo chí gần đây đã khiến cho dư luận rúng động. A gruesome attack along the MacArthur Causeway in which one man ate the face off another has created a worldwide frenzy. A Miami Herald security camera captured the Memorial Day weekend attack that left a homeless man without a face. Rudy Eugene was a 31-year-old North Miami Beach man who spent the morning at Urban Beach Weekend on Miami Beach. He walked back to the mainland. He first walks into the view of the camera shortly before 2 in the afternoon. He is passed by a bicyclist and then turns on Ronald Papo. Papo is a 65-year-old homeless man who is sitting on the walkway. Partially obscured by a palm frond, Eugene can be seen attacking Papo as a Metro Mover car passes overhead. For the next 2.5 minutes, the view is obscured until Eugene can be seen throwing his victim down the sidewalk. He continues to attack. 5 minutes after the attack began, Eugene drags his victim further down the sidewalk and appears to tear clothes from him. At 8 minutes into the attack, a bicyclist on the same sidewalk slows and passes the two men. Then a car pulls to the shoulder and pauses next to them. After 15 minutes, a bicyclist walking his bike on the roadway goes by, then rides out of sight. Nearly 18 minutes after the attack began, a police car comes the wrong way up the ramp and stops. The officer casually walks towards the two men, stops abruptly, backs up, and draws his gun. Miami police officer Jose Rivera fired at least 5 times to stop the attack. The legs of the two men lying on the sidewalk can be seen. Papo, on the right, is writhing. 27 minutes after the attack began, medics arrive, put Papo on a backboard, and take him away. Ngày 26 tháng 5 năm 2013, Rudy Eugene bị cảnh sát phát hiện khi đang ăn thịt khuôn mặt của một người vô gia cư. Họ tin rằng hắn đã dùng loại ma túy tổng hợp, thường được gọi là muối tắm, nên tinh thần bị rơi vào trạng thái quá hưng phấn. Sau đó thì cảnh sát Miami đã buộc phải bắn kẻ tấn công khi mà hắn nhất định không ngừng gào thét và hành động cắn xé của mình. Sau đó thì 2 vụ việc tương tự xảy ra cũng liên quan đến muối tắm, có nhãn hiệu là Cloud9. More than a week after this gruesome scene, police say another man losing his mind. I have no recollection of anything that happened that night. Both attacks with one chilling connection. And that is not the only connection. There are a few elements that tie these two cases together. You have the synthetic drugs, as you mentioned, the homeless, and also violence that has police in this area very concerned. Mr. De Leon? Yes, Your Honor. Are you working, sir? No, ma'am. Do you own any property or have any money in the bank? No, ma'am. Brandon De Leon's case has elements that may sound chillingly familiar. 2 North Miami Beach police officers eating at this Boston market on West Dixie Highway Saturday night when they say De Leon walks in, starts yelling obscenities, and threatens to fight. The commotion bad enough that the 21-year-old is taken into custody. But it's what happened next that got him charged with resisting an officer with violence.
He threatened to bite the officers. That's what the prosecutor said during De Leon's bond hearing. Here's what police detailed in an officer's safety alert obtained by 7 News. Quote, while at the holding cell, De Leon banged his head repeatedly inside the holding cell. De Leon growled at officers in the booking area like a rabid dog. De Leon attempted to bite Officer Ruiz's hand off, end quote. As for his memory of the events, if I could say something, Your Honor, I have no recollection of anything that happened that night. That safety alert continuing with this, quote, it was later discovered that De Leon had taken a synthetic drug named Cloud 9. This bears resemblance to the incident that occurred in the city of Miami last week when a male ate another man's face. Please be careful when dealing with our homeless population during your patrols, end quote. In that case, police speculate Rudy Eugene, who growled at the responding officer as he mauled his victim's face, may have taken a synthetic drug, a new form of LSD. It took several shots from an officer's gun before the attack on Ronald Papo was over. In this case, a cocktail that starts with Cloud 9, which causes paranoia, hallucinations, and rage, has an entire department on alert. Ngày 2 tháng 6 năm 2013, một người đàn ông vô gia cư được xác định là Brandon De Leon đã dọa ăn thịt 2 cảnh sát theo phong cách vụ tấn công của Miami. Vụ tiếp theo xảy ra tại Louisiana, trong đó thì Carl Chuckness, 43 tuổi, cũng nhai mặt nạn nhân. Giáo sư là Karen Hyland, nhà trị liệu hàng đầu tại trung tâm điều trị Summit Malibu tại California của Hoa Kỳ nhận định, mặc dù trong lịch sử thì con người từng bị lôi cuốn vào tập tục ăn thịt đồng loại để sinh tồn, hoặc là vì các lý do tôn giáo, nhưng mà những trường hợp ăn thịt người thời hiện đại dường như có liên quan đến sự nghiện ngập hoặc là bệnh tâm thần. Theo bà, thì chứng ăn thịt người thường bắt đầu bằng những mường tượng kỳ dị trong đầu của đối tượng. Khi mà đối tượng biến nó thành hiện thực thì trung tâm khoái lạc của bộ não sẽ bị kích hoạt. Điều này làm sản sinh lượng lớn chất dẫn truyền thần kinh là dopamine, hiệu ứng tương tự những gì xảy ra khi mà ai đó sử dụng ma túy. Điều này đưa khẳng định rằng việc sử dụng muối tắm Cloud9 có thể khiến những người nghiện lặp lại hành động nào đó để có cảm giác sảng khoái, và một trong số hành động đó chính là ăn thịt người. Một khi điều đó xảy ra thì bộ não của kẻ ăn thịt người sẽ lập trình để tìm kiếm hành vi giúp mang lại cảm xúc khoái cảm như làm trên một lần nữa. Việc này dẫn tới sự hình thành một chu kỳ của những chứng ăn thịt người, vốn chỉ có thể ngăn chặn thông qua sự can thiệp bên ngoài. Bà cũng cho rằng những kẻ ăn thịt người dần phát triển sang trạng thái nghiện, không chỉ đối với việc ăn thịt đồng loại mà còn cả cách thức săn mồi. Tuy nhiên, nguy cơ để một người bình thường trở nên nghiện ăn thịt đồng loại thì đặc biệt thấp. Và ngay cả khi như vậy thì không phải mọi người thần kinh không ổn định đều có chủ tâm ăn thịt đồng loại. Do chứng ăn thịt người vô cùng hiếm nên cho đến nay người ta vẫn chưa tìm ra bất kỳ cách chữa trị hữu hiệu nào dành cho người mắc bệnh. Điều này là vì không có loại thuốc hoặc là liệu pháp chữa bệnh bằng tâm lý nào có thể truyền dẫn sự thấu cảm vào ai đó. Dẫu vậy thì vẫn có các trường hợp ngoại lệ, như là câu chuyện xảy ra ngay sau vụ tấn công Miami. Alexander Kintour là sinh viên trường đại học bang Morgan, đã thú nhận là thủ phạm giết hại, chặt xác, ăn tim và não của người bạn cùng phòng. Mặc dù động cơ của hắn vẫn chưa được làm rõ, nhưng mà nhiều người tin rằng có liên quan đến niềm tin ma thuật của người châu Phi. Alexander đến từ Kenya, là một quốc gia nằm tại Đông Phi, nơi có đức tin vô cùng mạnh mẽ bằng các bộ phận cơ thể mang đến những khả năng kỳ diệu. Hay như là việc của Sumanto, là một kẻ tự nhận thích ăn thịt đồng loại tại Indonesia. Tờ Jakarta Globe vừa đưa ra vào năm 2003 thì Sumanto từng bị kết án 5 năm tù vì tội đánh cắp và ăn thịt một xác chết phụ nữ. Hành động mà anh ta tin là sẽ đem lại mình sức mạnh siêu nhiên. Sumanto được phóng thích vào năm 2006 sau nhiều lần giảm án và được đưa vào một viện điều trị tâm thần kể từ đó. Cho đến nay thì anh ta vẫn chưa lặp lại hành động man rợ và đã thỏa mãn các tiêu chuẩn để được cải tạo sang Hồi giáo. Tâm sự với lại báo giới thì Sumanto thừa nhận bản thân cảm thấy cô độc và hy vọng sẽ tìm được một người phụ nữ ngoan đạo chấp nhận làm vợ anh ta.